Hôm nay thì tôi sẽ dành cái sự đặc biệt cho anh chị là sẽ hướng dẫn các anh chị làm theo phương pháp 3D wrapping để tạo ra cái form dập chuẩn này. Form dập này thì các anh chị quen rồi đúng không? Bởi vì rất nhiều bài giảng của tôi là tôi sử dụng cái form này để tạo những cái bài giảng tuyệt vời cho anh chị. Vì vậy, ngay bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn các anh chị cách để chúng ta làm cái mẫu này. Và các anh chị nên nhớ rằng ngày hôm nay chúng ta học phương pháp này là đang làm cho các anh chị biết được thêm một phương pháp 3D đẳng cấp. Và chúng ta sẽ biết được làm được những cái mẫu đẹp và các anh chị sẽ tạo được thương hiệu riêng. Điều đó nó sẽ giúp cho anh chị có đông khách nhá. Xin chào tất cả các anh chị. Tôi là Vũ Trần Đức Hải, một người làm về đào tạo thời trang chuyên nghiệp. Thưa các anh chị, ngày hôm qua là một cái bài rất là hay. Tôi đã hướng dẫn các anh chị cách để tạo ra một cái mẫu đầm và áo thật sự rất tuyệt vời, phải không ạ? Nhưng mà quan trọng là các anh chị đã xem và đã thực hành chưa? Đã ai thực hành chưa? Đã ai làm chưa? Và làm xong thì đã đăng lên Facebook, tag tên tôi vào cảm ơn thầy Hải chưa? Để mà tôi sẽ tiếp tục làm những cái video khác hướng dẫn cho anh chị. Vâng, hãy nhớ là phải thực hành nhá, xem xong là phải thực hành, không thì thôi đừng có xem nữa. Rồi, và bây giờ ngày hôm nay thì chúng ta sẽ lại đến với một cái video tiếp theo với một cái chủ đề tôi nghĩ rằng sẽ rất là hay. Một cái chủ đề tức là gì? Ở đây tôi muốn đặt một cái câu hỏi là khi các anh chị chúng ta đang là nhà may, chúng ta gặp tình trạng là vắng khách, ế khách thì các anh chị sẽ phải làm những cái điều như thế nào? Chúng ta phải làm những điều gì để mà cải thiện được vấn đề vắng khách, ế khách của chúng ta? Thế thì để mà tôi sẽ xin nói luôn nha, cái này tôi sẽ xin chia sẻ ngay lập tức là để giải quyết vấn đề này, vấn đề mà rất nan giải này, thì cách duy nhất đó chính là các anh chị phải xây dựng cho mình thương hiệu cá nhân. Bởi vì khi chúng ta có thương hiệu cá nhân thì khách hàng sẽ tìm đến các anh chị, chứ không phải chúng ta đưa hàng đến cho họ, mà họ sẽ gọi điện và họ sẽ tìm đến cửa hàng của anh chị. Đó là cách cửa hàng của anh chị trở nên đông khách hơn nhá. Và làm thế nào để tạo ra được cái thương hiệu cá nhân của chúng ta thì các anh chị cần phải có những nền tảng. Hôm qua tôi đã nói về một cái sự quan trọng, đó là nền tảng, tức là chúng ta phải có kiến thức để chúng ta tạo ra được những sản phẩm tuyệt vời, những sản phẩm có sự khác biệt và những sản phẩm làm cho khách hàng thích thú. Khách hàng thích thú thì họ sẽ đến với các anh chị, họ sẽ bảo là họ sẽ muốn đặt của các anh chị, họ sẽ may của các anh chị, họ sẽ mua của các anh chị. Đơn giản vậy thôi nhé. Và chúng ta phải có những cái nền tảng. Thế thì rất nhiều các anh chị đang làm may và chúng ta học và làm những kiến thức nó quá xưa rồi, nó từ ngày xưa. Và những kiến thức đấy của anh chị, tôi biết rằng các anh chị đang gặp vấn đề rất lớn là khi chúng ta muốn tạo dựng thương hiệu cho mình, chúng ta muốn tạo ra những cái mẫu, làm những cái sản phẩm mà nó đẹp, mà đang được khách hàng quan tâm như bây giờ, thì các anh chị cảm thấy không thể làm được, bởi vì kiến thức của anh chị nó là xa xưa rồi. Và hiện nay thì đa số, gần như 100% các anh chị nhà may chúng ta đang làm theo phương pháp, chỉ biết phương pháp 2D thôi. Cái phương pháp 2D là cái phương pháp mà sử dụng công thức ấy, mỗi một mẫu một kiểu nó có một cái công thức ấy. Thì phương pháp đấy cũng là hay, nhưng mà bây giờ nó xưa rồi, bởi vì có rất nhiều cái mẫu mà nó đòi hỏi là chúng ta phải làm bằng một phương pháp khác, không thể làm bằng 2D được nữa nhá. 2D cũng làm được một số mẫu, nhưng có một số mẫu bây giờ mới thì 2D bó tay không thể làm được. Vì vậy là ngay bây giờ thì tôi sẽ nói cho anh chị biết là bây giờ chúng ta sẽ có thêm phương pháp gì. Thưa các anh chị, đó là phương pháp thiết kế theo phương pháp 3D, là một trong những phương pháp đỉnh cao nhất bây giờ. Và nếu các anh chị có được phương pháp 3D, sau đó kết hợp với 2D thì các anh chị sẽ trở nên một con người hoàn hảo và chúng ta có thể tạo được rất nhiều những cái mẫu tuyệt vời. Phương pháp 3D là phương pháp gì? Đây là một phương pháp rất tiên tiến mà ở các nước phát triển như là Pháp, như là Ý, như là Nhật Bản, như là Anh, những nước mà phương Tây phát triển, người ta đều sử dụng phương pháp 3D để tạo ra những cái mẫu rất là tuyệt vời. Và ngày nay ở Việt Nam chúng ta thì có rất nhiều mẫu, có một số các nhà thiết kế đã bắt đầu biết làm theo phương pháp 3D. Thật may mắn thưa các anh chị là tôi là người làm về đào tạo thời trang. Vũ Trần Đức Hải là một người đã được tiếp cận với những kiến thức làm về 3D cách đây hơn chục năm qua. Và hiện nay tôi là người giảng dạy về phương pháp làm 3D gần như là hàng đầu ở Việt Nam này. Vì vậy ngày hôm nay thì tôi sẽ nói qua với các anh chị cái phương pháp 3D nó là như thế nào và vì sao nó lại có thể làm được nhiều tuyệt vời mà tôi vừa nói. Đầu tiên, phương pháp 3D là phương pháp chúng ta sẽ được thiết kế trực tiếp trên con mannequin thưa các anh chị. Và phương pháp này thì nó có rất nhiều những cái phương pháp chính ở trong đó. Thì khi các anh chị học khóa chính thức của tôi thì các anh chị sẽ biết. Nhưng
cái phần căn bản của nó là chúng ta sẽ thiết kế trực tiếp trên mannequin. Và vì chúng ta cái con mannequin ấy, nó có hình dáng giống con người của chúng ta, cho nên khi mà chúng ta tạo những cái mẫu ở trên mannequin ấy thì gần như là 100% sau này nó ra đến mẫu thật thì nó sẽ y hệt như quá trình các anh chị thiết kế. Đấy, nó hay là ở cái chỗ đó. Và quan trọng là làm 3D thì các anh chị không phải đau đầu về các con số nhá, như công thức 2D. Đây, tôi sẽ cho anh chị xem ngay cái mẫu ở ngay đằng sau tôi. Đây, xin mời các anh chị nhìn kỹ đi. Đây là mẫu làm theo phương pháp 3D và đây là theo phương pháp 3D wrapping. Các anh chị nhìn xem, một mẫu như đẳng cấp như thế này nó sẽ có giá bán cả nghìn đô nhá. Thì các anh chị thấy là những cái phần xếp như thế này nó không thể nào mà làm bằng 2D được. 2D là bó tay, làm sao làm được, không có một cái công thức nào trên đời có thể tạo ra được những cái nếp mà nó đẹp như thế này. Đấy, vì vậy là chỉ có 3D, mà ở đây là 3D wrapping thì sẽ làm được những cái này nhá. Đó, thì tại những cái khóa học mà chính thức của tôi, các anh chị sẽ được học rất nhiều phương pháp 3D. Và đây là một trong những phương pháp mạnh nhất, tức là phương pháp 3D wrapping nhá. Tại khóa học 6D online, các anh chị sẽ không những được học về phương pháp 2D đẳng cấp nền tảng, mà các anh chị còn được học một phần của phương pháp 3D, đó là wrapping, sẽ được dạy rất nhiều trong cái khóa 6D. Vì vậy các anh chị nào mà những ngày vừa rồi xem video của tôi mong muốn còn được tham gia khóa học 6D online có phí nhá, thì mau chóng phải gọi điện cho tôi ngay, bởi vì ưu đãi sắp hết rồi. Ưu đãi sắp hết rồi, và trong những ngày qua hàng chục người đã đăng ký khóa học này, lớp học đã có cả 100 người rồi nhá. Vì vậy các anh chị đừng có chậm trễ, bởi vì sự chậm trễ và sự thờ ơ là các anh chị sẽ phải trả giá rất là đắt. Mình không biết được kiến thức thời trang chuyên nghiệp mà mình lại không được nhận ưu đãi đặc biệt, được chưa ạ? Rồi, đó là phần thông tin về khóa học. Nếu các anh chị nào quan tâm hãy đăng ký với cái số điện thoại mà hiện trên màn hình đấy. Quay trở lại cái video ngày hôm nay thì các anh chị sẽ được, tôi sẽ hướng dẫn cho anh chị làm theo phương pháp 3D wrapping, thực sự rất là đơn giản nhá. Một cái nền tảng mà ai cũng có thể xem xong và có thể làm được. Các anh chị có muốn không ạ? Ok, nếu mà muốn thì tôi sẽ hướng dẫn ngay bây giờ. Ở đây tôi có con mannequin tỷ lệ 1/2. Đây là con mannequin mà nó có thông số kích thước bằng nửa cái con mannequin tỷ lệ 11 Đại Minh, thưa các anh chị. Và con mannequin này rất tốt để chúng ta làm việc và luyện tập về phần thiết kế. Nó làm cho chúng ta làm rất là nhanh, và thậm chí là về cái phần mà nguyên phụ liệu vải vóc nó cũng sẽ đỡ tốn hơn. Và may những cái sản phẩm mà cho con này mặc lên ấy, thì nó rất là yêu, rất là đẹp nhá. Thì các anh chị có thể là muốn mua cái con này thì các anh chị có thể nhờ tôi mua giúp, hoặc là các anh chị có thể tìm ở trên thị trường ấy, rất nhiều nơi họ bán cái con này nhá. Đấy, thì tôi nói thế này, ngày hôm nay thì tôi sẽ dành cái sự đặc biệt cho anh chị là sẽ hướng dẫn các anh chị làm theo phương pháp 3D wrapping để tạo ra cái form dập chuẩn này. Form dập này thì các anh chị quen rồi đúng không? Bởi vì rất nhiều bài giảng của tôi là tôi sử dụng cái form này để tạo những cái bài giảng tuyệt vời cho anh chị. Vì vậy ngay bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn các anh chị cách để chúng ta làm cái mẫu này. Và các anh chị nên nhớ rằng ngày hôm nay chúng ta học phương pháp này là đang làm cho các anh chị biết được thêm một phương pháp 3D đẳng cấp. Và nó sẽ giúp cho các anh chị chúng ta quay trở lại cái câu hỏi đầu tiên. Đó là giúp cho anh chị chúng ta sẽ biết được làm được những cái mẫu đẹp, và các anh chị sẽ tạo được thương hiệu riêng. Điều đó nó sẽ giúp cho anh chị có đông khách nhá, không phải là ế ẩm như bây giờ các chị đang gặp phải đâu. Chúng ta sẽ có đông khách nếu chúng ta biết các phương pháp này. Nào bây giờ chúng ta sẽ vào phần hướng dẫn làm mẫu này thôi. Trước khi tiến hành làm cũng như thiết kế thì chúng ta sẽ cần phải bổ sung một số các cái đường thiết kế, hỗ trợ thiết kế trên con mannequin như này các anh chị nhé. Đây, thầy sẽ xoay một vòng để các anh chị nhìn. Đó, các cái đường này thì nó không phải là đường để cho nó đẹp, mà nó sẽ phục vụ cho quá trình chúng ta thiết kế một cách thuận tiện hơn các anh chị nhé. Thì để làm những cái đường này chúng ta sẽ cần một trong hai thứ sau. Thứ nhất là các anh chị có thể sử dụng cái băng dính thiết kế. Cái băng dính này thì có bán tại học viện nhá. Băng dính này thì hơi khó kiếm, nhưng mà các anh chị có, nếu mà muốn cái băng dính này thì có thể mua, liên hệ với học viện, chúng tôi sẽ cung cấp cho các anh chị. Đó, băng dính loại 3 ly. Đây, chúng ta có thể dễ dàng dán vào đây, dễ dàng dán và tạo hình cầu kiểu như thế này. Đó. Thế thì chúng ta có thể sử dụng cái băng dính này để mà tạo những cái đường line thiết kế như thế này. Hoặc các anh chị không có thì các anh chị có thể sử dụng dây duy băng nhá, dây duy băng loại 3 ly. Duy băng ở đây tôi có loại duy băng loại 3 ly như thế này các anh chị nhá. Tôi sẽ nói về nguyên tắc của các đường thiết kế mà chúng ta cần làm. Đầu tiên là chúng ta sẽ tạo đường chính giữa phía trước và trục chính giữa phía sau.
thì đường này nó sẽ nằm ở chính giữa, chia đều hai khoảng từ chính giữa cho đến sang phần eo. Đó, các anh chị phải đảm bảo nó nằm chính giữa, và chúng ta sẽ đo từ chính giữa trước ra chính giữa sau, nó phải bên trái phải bằng bên phải các anh chị nhé. Sau đó là các cái đến đường sườn, đường dọc sườn của hai bên. Tiếp đến chúng ta sẽ cần làm 3 đường ngang, đó là đường vòng ngực, đường vòng eo và đường vòng mông. Đối với đường vòng ngực thì chúng ta cần phải làm bắt đầu từ phần nhô nhất của ngực, phía trước của ngực, và đi ra phía sau thành một vòng, và đương nhiên nó sẽ phải tạo ra thành một mặt phẳng cũng như sự cân bằng đường lặng ngang. Thứ hai là phần eo, đường eo thì sẽ là đường phần nhỏ nhất, đây, phần nhỏ nhất của em. Và thứ ba là đường ngang mông, vòng mông, thì đường này sẽ là phần nhô nhất của mông, đi một vòng sang bên này, ở phía trước và sang đường đỉnh mông sang bên kia, tạo thành cũng một mặt phẳng song song với mặt đất. Đó là 3 đường rất là quan trọng nằm ngang. Tiếp đến chúng ta sẽ làm các đường thiết kế phụ, là đường từ trên giữa vai đi qua đỉnh ngực xuống phía dưới, bên trái và bên phải các chị nhé. Đó. Và cuối cùng đường này, cái đường phụ này thì chúng ta sẽ làm cả đằng sau nữa. Đó. Cuối cùng là chúng ta sẽ làm những cái đường vòng cổ cũng như vòng nách các anh chị nhé. Đó. Còn ở đây thì chúng tôi cũng làm thêm một số đường khác, đó là đường úp ngực, quàng ngực, đó, trên và cái phần chân ngực phía dưới, để phục vụ cho thiết kế một số các cái mẫu. Đó. Và sau đây chúng ta có thể nhìn những cái số ở trên này để biết được là những cái khoảng cách của cái này nó sẽ là bao nhiêu. Tôi sẽ để thân trước. Thân sau. Vâng, và sau khi chúng ta đã thực hiện các cái đường hỗ trợ thiết kế như này thì chúng ta có thể bắt tay vào ngay thực hiện mẫu dập cho con mannequin thiết kế 1/2 này bằng phương pháp 3D wrapping vải mộc các anh chị nhé. Xin mời các anh chị theo tôi. Chúng ta chuẩn bị một miếng vải mộc có kích thước lớn hơn khoảng cách từ trên vai xuống eo và kẻ một đường thẳng màu đỏ. Đường thẳng màu đỏ này sẽ được ghim trùng với đường trục giữa của mannequin. Sau khi ghim xong thì chúng ta sẽ vuốt tay phẳng ở phía trên ngực về phía vai, và phần cổ thì các anh chị bấm đường cong, cắt đường cong và bấm nhả. Sau đó tôi sẽ ghim ở đường vai cũng như là ghim ở phần eo. Tại vị trí eo trùng với cái đường từ đỉnh ngực xuống, dọc xuống, thì chúng ta sẽ làm đường ben dọc bằng cách chúng ta ghim. Đó. Sau đó chúng ta sẽ dùng kéo cắt sát phần chân eo, bấm nhả, lấy tay vuốt cho nó căng ra, và chúng ta dồn hết cái phần thừa để tạo cái ben sườn. Đó, tôi sẽ cắt luôn đường, tạo đường nách. Anh chị nhớ cắt dư ra. Đó, tôi đang tạo ben sườn và chấm cái đường đỏ để xác định cái đỉnh ngực. Khi chúng ta ghim ben sườn thì các anh chị nhớ làm sao cho vải căng vừa tới. Tôi lưu ý các anh chị là khi mà làm cái ben dọc ấy thì nhớ là kích thước nó sẽ là 1,5 cm độ rộng, bởi vì là con này sẽ bằng 1/2 của con tỷ lệ 11. Ben độ rộng của ben dọc thì nó là 3 cm, thì ở đây chúng ta sẽ là 1,5. Rồi ta sẽ dùng thước và
bút dạ màu đỏ để chúng ta vẽ đường chu vi xung quanh, đường vòng nách, đường vai, đường sườn và đường eo. Và chúng ta không quên vẽ cả đường ngang ngực. Chúng ta đánh dấu cả những đường eo để chút nữa, xin lỗi, đường ben để chút nữa chúng ta tháo ghim ra thì chúng ta còn vết. Và tôi vẽ cả đường cổ. Đánh số 1, canh vải. Tiếp tục làm miếng số 2 là phần thân trước phía dưới, thì chúng ta cũng có một cái miếng vải tương tự và có cái đường kẻ dọc theo biên dọc cũng như đường kẻ ngang để trùng với đường ngang mông. Đó, và tôi cũng đánh dấu cái khoảng cách của cái ben độ rộng này sẽ là 1,5 cm. Nó giống như ở phía trên. Và sau đó tôi đã vuốt thẳng, làm sao cho cái đường kẻ ngang nó trùng với đường mông, đường ngang mông của con mannequin. Tôi sẽ cắt bớt đi và sườn bấm nhả để cho nó ôm vào. Ở đây thì vì thời lượng cho nên là tôi sẽ để cái tốc độ video nó hơi nhanh một chút. Các anh chị cố gắng xem tập trung. Còn nếu mà chúng ta xem không kịp thì chúng ta có thể xem lại, tua đi tua lại nhiều lần các anh chị nhé. Đó, tôi vẽ những cái đường ben cơ bản dọc và đường sườn với bút dạ màu đỏ. Tiếp tục miếng số 3 là miếng phía trên của thân sau. Đó, chúng ta sẽ ghim tại cái điểm mà tôi chấm. Nên nhớ rằng muốn tạo sự võng lưng của cái miếng số 3 này thì các anh chị cái đường che khóa nó sẽ không phải là đường thẳng. Và ta cũng làm cái ben dọc như vậy giống thân trước. Tôi sẽ ghim và sau đấy là cắt phần eo cho nó sát và phần cổ. Chúng ta vuốt làm căng và ghim phẳng ở phần sườn, cũng như sẽ cắt phần nách. Đó, chúng ta sẽ dùng bút đánh dấu. Đây tôi đang làm cho ghim nó căng ra. Tôi sẽ dùng bút vẽ đường chu vi là đường vai, đường nách, đường sườn, đường ngang eo và đánh dấu cả đường ghim ly, ghim ben. Tôi sẽ làm miếng số 4 wrapping. Miếng số 4 là miếng thân sau phía dưới. Và chúng ta cũng kẻ những cái đường màu đỏ trước như tôi đang làm. Và bắt đầu wrapping. Các anh chị chú ý là các anh chị đang được xem phần hướng dẫn làm wrapping 3D form căn bản, form đầm căn bản tỷ lệ 1/2. Hãy nhấn vào nút subscribe và nhấn vào nút quả chuông để các anh chị có thể xem được các video tiếp theo của chúng tôi. Sau đây là phần hướng dẫn các bạn. Chúng ta sẽ
chuyển những đường nét mà chúng ta vừa wrapping bằng vải mộc lên trên giấy bìa, giấy làm dập để chúng ta sẽ có một bộ dập đường ôm căn bản chính xác, tỷ lệ break form 1/2 các anh chị nhé. Chúng ta sẽ kẻ một đường thẳng trên ngay miếng bìa, dùng bìa cứng để chúng ta làm cái dập gốc để sau này sao các cái mẫu dập khác nó dễ. Đặt miếng số bột trùng với cái đường kẻ trục giữa và dùng con lăn chúng ta sẽ sang dấu tất cả những cái điểm. Đó, nhớ định vị bằng băng keo, băng dính. Rồi, tôi sẽ lấy cái thước tôi đo lại, bởi vì những cái đường kia ta sao ra thì nó sẽ không được chính xác 100%. Đó, trước hết là chúng ta sẽ vẽ đường ngang eo là một đường thẳng vuông góc với trục chính giữa. Chúng ta sẽ vẽ đường ngang ngực. Đó, tôi vẽ đo khoảng cách xem là bao nhiêu. Ok. Kẻ một đường thẳng xuống dựa theo những cái đường lăn sang dấu. Ở đây thì các anh chị nhìn qua màn hình có thể nó sẽ không rõ cái đường con lăn sang dấu, nhưng mà tôi nhìn ngoài thực tế thì nó sẽ rất là rõ. Đây là điểm ngang ngực. Tôi sẽ dùng cái phần thước cong để vẽ cái đường nách cũng như phần cổ. Chỗ này sẽ là 5 cm theo tỷ lệ ngoài thật, còn theo tỷ lệ quy đổi thì chỗ đấy sẽ là 10 cm các anh chị nhé. Bây giờ tôi sẽ dán cái miếng số 2 là phần chân, thân trước, làm sao cho nó trùng với cái ly. Lấy đường làm ngang và đường sườn tôi sẽ đo lại. Đấy, vì vậy là chúng ta cần phải chuẩn hóa con mannequin size tỷ lệ 1/2 trước. Tiếp tục đo. Anh chị thấy như thế này thì chút nữa chúng ta sẽ có một bộ dập vô cùng chính xác. Các anh chị đang được theo dõi những kiến thức cực kỳ chuyên nghiệp, và những kiến thức này thì thực ra là nó chỉ có thể được nằm trong những cái khóa tính phí của chúng tôi thôi. Tuy nhiên là bây giờ đã đang là dịch Covid, cho nên tôi muốn tặng các anh chị những cái điều tuyệt vời này. Đó, chỉ mong các anh chị chúng ta hãy sau khi xem xong chúng ta hãy thực hành. Và cũng có một thông báo là với các anh chị chúng ta muốn đi với nghề làm thời trang chuyên nghiệp, và đi xa hơn, trở thành chuyên gia, thì các anh chị có thể quan tâm đăng ký khóa học 6D online có phí đang diễn ra. Đã khai giảng rồi, các anh chị liên hệ với chúng tôi theo số điện thoại 0912 177 625 để biết được ưu đãi cực kỳ hấp dẫn trong cái đợt này của khóa học 6D online. Hãy nhanh tay, hãy nhanh chóng gọi điện để các anh chị sẽ nhận được ưu đãi. Vừa rồi là tôi đang xử lý cái phần sườn mà có cái bend từ phía ngực đi ra phía sườn. Các anh chị theo dõi tất cả những cái phần tôi đang làm để có cái chính xác.
dùng kìm bấm dấu, bấm những cái điểm chúng ta cần. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm phần thân sau với cái việc mà chúng ta làm trên một cái miếng bìa thứ hai và kẻ các đường trục, đặt cái phần thân trước để sang dấu các cái đường ngang cho thân sau cho nó khớp. Sau đó chúng ta sẽ đặt các cái miếng vải wrapping lên. Có thể khi các anh chị đặt lên thì nó sẽ có hơi một chút lệch, nhưng chúng ta sẽ lấy chuẩn theo form đằng trước tại các cái đường ngang ngực, ngang eo, ngang mông. Đó, và tôi đang vẽ các đường tra khóa chính giữa đằng sau á. Tôi sẽ cẩn thận đo. Tôi sẽ đặt phần thân trước lên cái miếng thân sau để vẽ cái đường khớp vai cũng là đường nách cho nó thật chính xác. Và đo ở mannequin. Chúng ta vẽ đường sườn cũng như là xuống qua phần đường ngang mông cũng như là xuống phần gấu. Tôi sử dụng kìm bấm dấu. Rest form tỷ lệ 1/2 thân sau các cái thông tin. Thưa các anh chị, vừa rồi là tôi đã hướng dẫn cho anh chị cách chúng ta làm một cái bộ dập tỷ lệ 1/2 chuẩn theo phương pháp 3D wrapping. Các anh chị thấy có lạ lẫm và nhưng mà tuyệt vời không? Hãy nhớ, hãy xem xong và chúng ta thực hành để ra được cái bộ dập cho chúng ta, và để chúng ta sẽ còn làm tiếp nữa. Và thông qua video này thì tôi muốn có một cái sự trao đổi với các anh chị. Phương pháp 3D nói chung cũng như là 3D wrapping là một phương pháp cực kỳ đẳng cấp, và rất nhiều các anh chị chúng ta ngày hôm nay mới nghe tới phương pháp này, chắc chắn rồi. Vì vậy sẽ có rất nhiều điều thắc mắc mà các anh chị đang phân vân
là thí dụ 3D làm trên Manucanh thế thì làm sao mà làm cho những người có thông số không chuẩn như con Manucanh? Đó cũng là một câu hỏi rất là hay. Rồi là tôi là một người thợ may thì tôi chưa quen làm những cái phương pháp mà của thầy dạy nó đẳng cấp của các trường đại học thiết kế lừng danh trên thế giới như thế này, thì tôi có theo được không? Đó là những cái câu hỏi rất là hay. Thì tôi mong muốn là thông qua những cái video này, các anh chị hãy có những thắc mắc gì, có những vấn đề gì thì hãy viết xuống phần comment phía dưới của video này, những video của chúng tôi, thì chúng tôi sẽ trả lời thắc mắc cho các anh chị. Thậm chí các anh chị có những ý kiến trái ngược với những ý kiến mà tôi nói trong video này. Thí dụ tôi nói là 3D là phương pháp đẳng cấp và rất là hay, hoặc 3D là phương pháp gốc nền tảng, có 3D trước rồi mới có 2D sau. Thì tất cả những cái ý kiến như vậy của tôi, các anh chị nghe, các anh chị thấy, nếu các anh chị có ý kiến riêng, hãy comment ở phía dưới, nói lên ý kiến của mình nhé. Tôi rất sẵn sàng và rất vui vẻ vì khi nghe những cái ý kiến trái chiều của các anh chị. Và thông qua các ý kiến đó, tôi có thể sẽ làm những cái video tiếp theo để tôi trả lời cho các anh chị, để các anh chị hiểu rõ hơn. Vì vậy, không những sau khi xem video này chúng ta làm, mà chúng ta còn nên viết những cái phần ý kiến của chúng ta, những suy nghĩ của chúng ta dưới cái video này của tôi. Tôi sẽ đọc của từng người và sẽ trả lời các anh chị một cách tận tình. Thậm chí tôi sẽ làm những video để mà trả lời cho các anh chị. Còn một điều tuyệt vời nữa là tôi rất mong muốn các anh chị hãy đăng những cái hình ảnh mẫu mà các anh chị muốn được tôi dạy nhá, đăng trên Facebook của mình, sau đó dẫn đường link vào cái phần comment dưới cái YouTube này để tôi biết được rằng các anh chị đang mong muốn được học và được làm những mẫu gì. Đông người chọn một mẫu nào đó, tôi sẽ làm video để tặng cho các anh chị. Tuyệt vời không ạ? Vâng, đến đây xin chào và hẹn gặp lại các anh chị tại các bài giảng video clip lần sau. Vũ Trần Đức Hải xin chào và hẹn gặp lại các anh chị. Yeah! Vâng, nếu thấy những video này thực sự hữu ích, xin hãy làm 3 điều sau. Hãy nhấn vào nút like, nút yêu thích để ủng hộ chúng tôi. Thứ hai là nhấn vào nút subscribe để đăng ký kênh, và sau đó nhấn vào hình quả chuông để các bạn sẽ biết được những video mới sớm nhất. Và thứ ba, hãy để lại những comment bình luận, đó là những thắc mắc, những chia sẻ của các bạn để chúng tôi dễ dàng giúp đỡ các bạn hơn.